nó lại túm lấy cây giáo rồi kẹp dưới cánh giả vờ như đã bị đâm trúng. Nó còn bô nấc thêm một tiếng la thảm thiết, sau đó quay vòng 720 độ trên không rồi rơi thẳng xuống. Ngã xuống đất thì đau lắm nên là nó chọn ngã trúng hồ nước. Nó chìm hẳn xuống dưới nước. Người dân trong làng bắt đầu hoan hô, thợ săn rồng này đúng là giỏi ghê, chắc chắn là chiến binh bậc nhất. Còn trong nước hồ lại không hề có máu, vậy nhưng dân làng lại không hề nhận ra sự bất thường này. Con rồng không có động tĩnh gì thì chắc chắn là chết rồi. Dân làng chúc mừng sự thắng lợi của thợ săn rồng. Còn con rồng thì lặn dưới nước lặng lẽ trốn đi. Dân làng đưa cho thợ săn rồng một số tiền lớn. Con rồng đã bơi rất xa, nó ngẩng đầu lên nhìn xung quanh không có ai, cuối cùng cũng có thể ra ngoài rồi. Nhìn bầy dê phía xa kia, lần này lại có thức ăn rồi. Thợ săn rồng ngồi đếm tiền trên ngựa, hay lắm anh, một phát đã kiếm được 30 đồng tiền vàng. Người trong làng này đúng là ngốc nghếch nhưng nhiều tiền. Con rồng hạ xuống đi dạo cùng thợ săn rồng, hai bên bàn bạc tiếp kế hoạch lừa người. Buổi tối họ ăn thịt dê nướng, thợ săn rồng dùng đá lửa nhóm mãi không được, ấy, ướt quá không nhóm được. Con rồng cười nhạo, mất công vậy làm gì? Con rồng bịt một lỗ mũi rồi phun ra một ngọn lửa 1800 độ. Hay lắm, chưa đến 10 giây đã nướng chín con dê rồi. Sau đó thợ săn rồng ăn thịt nướng, anh thấy thơm ghê, nhưng chỉ có điều hơi có mùi dỉ mũi. Hôm sau, cặp đôi lừa đảo này lại tới một làng khác, con rồng bay lượn bắt đầu dọa dân làng sợ hãi chạy loạn tứ tung, con rồng làm nóc nhà bị thủng một lỗ. Lúc này, thợ săn rồng đi thương lượng với dân làng rằng, để ta xử lý con rồng rồi các ngươi trả tiền cho ta được không? Có một dân làng không phục nói thợ săn rồng gì chứ, đùa à, chúng tôi làm gì có tiền. Con rồng thấy tình hình vẻ bất ổn liền đứng trên vách núi phun một ngọn lửa lớn. Một ngọn lửa mạnh dài tầm hơn 50 mét, dân làng ai nấy đều sợ chết khiếp. Này mà phun vào làng một phát thì cả làng tan nát luôn quá, thế là họ đồng ý ngay. Một người một rồng, họ lại dùng chiêu cũ, dựng một giá bắn giáo ở bên hồ, khi con rồng bay tới thì thợ săn rồng sẽ chặt đứt dây thừng, ngọn giáo bay về phía con rồng. Vốn là không trúng, nhưng con rồng lại túm ngọn giáo lại kẹp dưới cánh rồi rơi xuống nước. Nhưng con rồng và thợ săn rồng không ngờ được rằng nước hồ này rất nông nên không nhấn chìm được nó. Con rồng đầu cắm xuống đất trước nên là choáng váng vô cùng, nhưng như vậy cũng chịu thôi, vẫn phải diễn tiếp mà. Con rồng nằm ngửa dưới hồ, thợ săn rồng lo lắng nhắc nhở, lặn xuống đi, lặn xuống đi. Con rồng thì thào, không được, nước nông quá. Lúc này dân làng tiến tới, nửa năm rồi dân làng vẫn chưa được ăn bữa nào no nê cả. Thấy xác rồng thì nghĩ đây chẳng phải là món thịt ngon lành sao, mọi người lập tức lao tới cướp thịt. Là trời đông người vậy, thợ săn rồng ngơ ngác nói, có thể thanh toán tiền diệt rồng trước không vậy? Nhưng dân làng lúc này đã nhảy xuống nước, con rồng sợ hãi, trời đất, chưa thấy đám ma đói nào như mấy người luôn, ta là thần thú mà mấy người cũng dám ăn sao? 36 kế chạy là thượng sách. Con rồng đứng dậy ngay, nhưng đầu vẫn đang choáng váng chưa tỉnh táo lại nên không bay lên được, mà chỉ có thể chạy trong vũng bùn, thật là thảm hại quá đi. Dân làng ra sức đuổi theo, đúng lúc sắp đuổi kịp thì cuối cùng con rồng cũng bay lên được. Lúc này dân làng nhận ra thợ săn rồng là kẻ lừa đảo. Thợ săn rồng leo lên ngựa định chạy nhưng đã bị dân làng bao vây. Lừa tiền của những người nghèo khổ này không khác gì tìm đường chết. Thấy tình thế nguy cấp, lúc này con rồng quay lại cắp thợ săn rồng rồi bay đi. Thợ săn rồng ở trên không trung sợ hết hồn. Thế nhưng tại sao hai bọn họ lại đi lừa gạt người khác nhỉ? Hóa ra là như này, thợ săn rồng tên là Bowen và là thầy dạy kiếm của hoàng tử. Quốc vương là một kẻ tàn bạo, khi dẫn binh đánh trận không may qua đời. Hoàng tử chứng kiến cảnh này, không hề quan tâm sự sống chết của cha hắn mà lấy vương miện rồi bỏ chạy. Hắn thầm nghĩ, cuối cùng thì lão già này cũng chết, giờ thì cả vương quốc đều là của ta rồi. Còn chưa vui được 2 giây, thì hoàng tử đã bị một người đàn ông trượt chân ngã từ trên cao xuống đụng trúng, rồi một cây gỗ đâm vào anh ta. Vết thương của anh quá nặng, vương hậu đưa hoàng tử tới một hang động, ở đây có một con rồng lớn thời thượng cổ. Vương hậu khóc lóc cầu xin được giao dịch với con rồng, dùng một nửa trái tim rồng để cho hoàng tử sống lại. Nhưng với điều kiện là hoàng tử phải thề độc rằng sẽ là một quốc vương nhân từ. Để tránh vết xe đổ của cha, Bowen bảo đảm với rồng rằng hoàng tử nhất định sẽ trở thành một quốc vương tốt. Con rồng đem tim của mình chia làm hai, một nửa ghép vào cơ thể của hoàng tử. Nhờ có tim rồng nên rất nhanh hoàng tử đã khỏi hẳn, sau đó kế thừa vương vị. Nhưng có lẽ là do di truyền nên hắn cũng là một bạo quân. Bowen không hiểu sao, một hoàng tử hiền lành đáng yêu lại trở thành một kẻ còn tàn nhẫn hơn cả cha hắn. Lý do duy nhất mà anh nghĩ có khả năng, đó chính là do tim của rồng. Từ đó Bowen thề rằng phải khiến cho long tộc biến mất khỏi thế gian này. Mà quả thật anh ta đã làm được. Trong mười mấy năm, Bowen đi hết tất cả những nơi mà có rồng xuất hiện, gặp con nào giết con đó, gặp 2 con thì giết cả đôi. Còn người diệt rồng cũng giúp anh ta kiếm được rất nhiều tiền thưởng. Hôm đó, ở trong một thác nước anh ta cũng phát hiện được một con rồng lớn, con rồng làm cho anh ta ngã nhào ra đất rồi chạy ra khỏi hang động. Nhưng làm sao mà Bowen có thể tha cho nó được chứ? Cuộc chiến giữa một người và một con rồng sắp xảy ra. Con rồng cố gắng đập vẫy cánh của nó nhưng dạo này ăn nhiều quá, quên giảm cân, rất nhanh đã bị Bowen đuổi kịp. Bowen cưỡi ngựa nhìn khoảng cách giữa mình và con rồng đang dần gần hơn, liền rút dây thừng ném vào móng vuốt của con rồng, ý muốn kéo con rồng xuống đất nhưng lại bị kéo bay lên. Bowen nắm chặt vào dây thừng tìm cơ hội có thể thoát thân. Anh ta thấy một cái cây đã bị đổ, nhắm thời cơ rồi đem dây thừng mắc lên cây. Con rồng vùng vẫy mãi vẫn không thoát được rồi vẫn bị rơi xuống. Bowen vung kiếm ra chặt vào đuôi con rồng dùng đuôi gạt Bowen bay đi, cái cây bên cạnh anh cũng bị chặt đuôi ra luôn. Con rồng không ngừng tấn công Bowen khéo léo nhảy ra, cái đuôi khổng lồ của con rồng bị kẹt vào khúc cây không di chuyển được.
Bowen nhấc con dao diệt rồng lên ép sát vào nó, con rồng phun ra ngọn lửa lớn, tràn ngập khói lửa, cát bay mù mịt. Nhưng Bowen có hào quang nam chính ma, nên không bị thương tẹo nào luôn. Anh tới trước mặt con rồng lần nữa, con rồng lợi dụng dây thừng trên chân hất về chỗ hiểm của Bowen. Sự đớn đau này không ai hiểu được đâu nhỉ. Con rồng há mồm định ăn thịt Bowen, anh lộn nhào vài vòng rồi nhặt kiếm lên. Lúc con rồng nuốt anh vào miệng thì anh đã đâm luôn thanh đao vào hàm trên nó, khiến nó không ngậm mồm vào được. Nếu mày cắn tao, tao sẽ đâm xuyên đầu mày. Mặt trời lặn, trăng lên rồi. Nếu ngươi muốn đâm xuyên đầu ta thì ta sẽ nhai nát ngươi. Hai người này vẫn chưa bàn ra cách để giải quyết vấn đề, không ai nhường ai. 3 ngày đã qua, con rồng sắp sái quay hàm luôn rồi, còn vai của Bowen cũng đang bất giác rung lên. Cuối cùng con rồng không chịu được nữa, hắt xì một cái rồi phun luôn cả Bowen rớt ra ngoài, sau đó dùng móng vuốt kẹp anh lại. Chỉ cần nó dùng lực một chút thì anh sẽ về chầu trời ngay, nhưng con rồng là một kẻ yêu hòa bình, nó biết mục đích mà Bowen bắt nó là vì tiền thưởng, còn nó thì cần một nguồn lương thực ổn định. Thế là con rồng đề nghị hợp tác với Bowen. Hôm sau, con rồng cố ý chạy tới làng gần đó, vừa há mồm thì đã thiêu rụi ruộng lúa của dân làng. Mà đúng lúc này Bowen liền xuất hiện, nói mình chỉ cần chút tiền thưởng là sẽ giúp các người diệt rồng. Một ngọn giáo dài bay lên, con rồng nhanh như chớp đã túm được ngọn giáo, rồi ra vẻ đau khổ như vừa bị bắn trúng, rơi xuống nước. Bowen rất hài lòng về lần hợp tác này của họ, dễ dàng kiếm được tiền vàng. Theo như đã hứa, Bowen làm cho rồng một con dê nướng, nhưng không nhóm lửa được. Con rồng ngồi cạnh đó không nhìn tiếp nổi nữa, bịt lỗ mũi bên kia lại rồi phun ra ngọn lửa nóng vô cùng, suýt nữa thì nướng luôn cả Bowen. Bỗng con rồng cảm thấy bên vai đau nhức rồi ngã nhào xuống. Cùng lúc đó hoàng tử ở trong cung cũng bị vết thương y chang vậy, hóa ra trái tim mà hoàng tử dùng là của con rồng này. Con rồng tập kích thôn làng, phun ngọn lửa dài tầm 10 mét. Dân làng nghĩ tới một cách là đem Rose xinh đẹp trói lại trên xe làm tế phẩm cho rồng, không ngờ con rồng lại đem Rose đi thật, ba người họ trở thành bạn tốt của nhau. Quân đội của hoàng tử đúng lúc ngang qua đây, hoàng tử nhìn thấy Bowen không những không có tình cảm lâu rồi không gặp mình, mà ngược lại còn nói những lời châm biếm. Hắn nói với Bowen rằng, thật ra năm xưa hắn đều đang lợi dụng anh chỉ để chiếm đoạt vương vị. Lúc này Bowen mới hiểu bản tính của hoàng tử vốn đã tàn ác như vậy. Hai sư đồ đánh nhau, vì có trái tim của rồng nên anh ta rất khỏe, Bowen không chống được mà ngã xuống. Hoàng tử cầm kiếm đang định giết Bowen, may mà con rồng bay ra kịp đuổi nhóm bọn hoàng tử đi. Bowen quyết định sẽ dẫn dân làng đi khởi nghĩa, lật đổ sự thống trị tàn bạo của hoàng tử. Dân làng thấy có sự giúp đỡ của rồng thì lần lượt bắt đầu khởi nghĩa, họ tấn công vào thành. Con rồng bay lên tường thành phun lửa thu hoạch được mấy tên lính nướng than, binh lính ném giáo nhọn ra bắn vào rồng nhưng đều bị nó né hết. Hoàng tử thấy vậy thì đưa quân từ trong cổng thành xông ra, Bowen nhìn thấy thì chạy. Anh sợ rồi sao? Không phải đâu, đây là kế hoạch của anh. Hoàng tử đem quân không ngừng đuổi theo vào rừng cây, ngọn lửa lớn đã ngăn đường của họ lại, dân làng bao vây binh lính lại, cung thủ ẩn nấp sau rừng cây bắn một mũi tên ra, khởi động những cái bẫy, cọc gỗ siêu to rơi xuống, ôi trời, hạ gục luôn 3 tên lính. Hoàng tử thấy các sĩ binh không ngừng ngã xuống định quay đầu bỏ chạy, nhưng cung tên không cho phép nha. Một tên đâm trúng tim anh ta, con rồng ở xa cũng rơi xuống vì tim bị nhói đau. Lúc này hoàng tử mới hiểu rằng mình và con rồng kia cộng sinh, hắn thầm nghĩ sẽ không chết được đâu, rồi nhanh chóng về thành. Lúc này con rồng đã bị trói chặt, hoàng tử ngăn cản binh lính định giết con rồng lại. Đến tối, Bowen lẻn vào thành định cứu con rồng nhưng hoàng tử đã đoán được từ trước. Bowen và hoàng tử một với một đấu nhau. Trong lúc đánh nhau, hoàng tử bất cẩn rơi xuống tòa nhà 10 mét. Bowen nhanh chóng tới bên con rồng, nhưng câu đầu tiên mà nó nói khi gặp lại là bảo Bowen giết nó đi, nếu nó không chết thì hoàng tử sẽ luôn gây hại cho thế gian. Lúc này hoàng tử xông về phía bọn họ, con rồng bóc miếng vảy của mình ra, Bowen chỉ đánh vứt kiếm đâm vào đó. Một tiếng phụt, con rồng ngã xuống, hoàng tử cũng hộc máu tươi. Con rồng từ từ nhắm mắt lại, hoàng tử cũng chết cùng luôn. Cơ thể của con rồng hóa thành những ngôi sao lấp lánh, dưới con mắt của tất cả mọi người hòa vào vũ trụ lộng lẫy. Bộ phim đến đây là kết thúc. Bộ phim này có tên là Trái tim rồng.